Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fitgucci. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy IBM ThinkPad nha các bạn, T410. Thì đây là cái mã men của nó, NZM1i8 nha các bạn. Đây là cái mã men của con IBM T410. Thì hiện trạng của cái ban này là mình cắm nguồn là ăn dòng cao nha các bạn. Khi mình cắm nguồn vào là nó ăn 0.10 mấy liền. Và nó nóng con IC nha các bạn. Mình sẽ rờ con IC nguồn 35 sẽ rất là nóng. Khu vực nguồn IC 3V 5V nó sẽ rất là nóng. Thì mình nghi ngờ là nó sẽ bị sọt một cái nguồn nào nha các bạn. Nó sẽ bị sọt một cái nguồn nào. Bây giờ mình sẽ cắm vào, mình cho các bạn xem cái hiện trạng của nó nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn quan sát cái đồng hồ dòng của mình. Bây giờ mình sẽ cắm và mình sẽ rút liền các bạn, mình không dám để lâu nó sẽ bị lỗi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm. Các bạn thấy là ăn dòng 0.16 nha các bạn. Dòng ăn 0.16 mà mình không dám để lâu nha các bạn. Mình để lâu thì sợ nó bị lỗi, nó sẽ bị lỗi các linh kiện phía trong nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm lại một lần nữa cho các bạn xem, các bạn quan sát đồng hồ dòng. Ăn 0.16 nha các bạn, ăn 0.16 A. Và con IC nguồn 35. Ở cái men này thì nó sử dụng con TBS 51221 nha các bạn. Đây là cái con nguồn 35. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra sơ bộ cho các bạn xem. Mình sẽ đo nguội nha các bạn. Mình sẽ đo nguội các cuộn dây xem tổng trở của nó có ok không nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo nguội mấy cuộn dây nha các bạn. Trước tiên mình sẽ bo cái cuộn dây 3V 5V nha các bạn. Tổng trở ok. Mình xem coi có cái cuộn dây nào ở nguồn phía sau nó bị sọt không nha các bạn. Nó dẫn tới nóng con IC nguồn 35. Kiểm tra sơ bộ các cuộn dây. Rồi sơ bộ các cuộn dây là nó không có, các cuộn dây nguồn phía sau là nó không có bị vấn đề gì nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ kiểm tra tại cái khu vực IC nguồn 35 TBS 51221 nha các bạn. Mình xem là các điều kiện, các chân tại vị trí con IC nguồn 35 này có vấn đề gì hay không nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ kiểm tra tại vị trí nguồn 35 nha các bạn. Đây, con U41 nha các bạn. Tại vị trí nguồn 35 là con U41. Đây là con nguồn 35. Rồi bây giờ mình sẽ đo sơ bộ nha các bạn. Xem là cái vị trí, các chân tại vị trí của con U41 này có vấn đề gì hay không. Trước tiên mình sẽ kiểm tra chân 23 nha các bạn. Chân 23 là chân V-in. Chân 23 là chân V-in nha các bạn. Đây, kiểm tra chân 23. Ok, tổng trở chân 23 ok nha các bạn. Tổng trở chân 23 ok. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra chân 22 là chân V rì nha các bạn. V rì kế bên. Tổng trở ok. Chân V rì 3 là chân 22 ok nha các bạn. Chân V rì 5. V rì 5 là chân 29. 29. Từ đây ra đây. Wow.
Như vậy là tại chân 29 của con U41 này có vấn đề nha các bạn. Chân 29 U41 có vấn đề, nó đang bị sọt nha các bạn. Nó đang bị sọt tại chân 29 là chân V5 nha các bạn. Đây là nguồn 5V có trước tại con TBF 51221 nha các bạn. Chân 29 nó đang có vấn đề. Đây mình sẽ đo, bây giờ mình sẽ để gần lại cho các bạn xem tại vị trí. Đó là cái tụ C985 và cái C225 nha các bạn. C985 và C225 có vấn đề. Đây mình sẽ để gần lại cho các bạn xem. Đây các bạn quan sát cái đồng hồ nha. Rồi. C985. Đây là C985 nha các bạn. Đang bị sọt. C225. Hai cái tụ này chung nha các bạn. Đang bị sọt so với mát đây. Rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ cách ly hai cái tụ này ra. Xem là nó có hết bị sọt hay không nha các bạn. Và mình đo xem là trong một trong hai cái tụ này tụ nào nguyên nhân dẫn tới làm sọt cái đường nguồn 5V có trước này nha các bạn. 5V VRI này tại chân số 29 U41 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ bóc ra luôn hai con nha các bạn. Mình bóc qua rồi mình sẽ kiểm tra từng con một, xem vị trí nào bị sọt nha các bạn. Trước tiên mình sẽ bóc cái con C225 ra trước nha các bạn. Rồi mình bóc C225 ra trước. Rồi mình sẽ kiểm tra lại nha các bạn, xem có hết bị sọt hay không. Mình sẽ đo tại chân 29 nha các bạn. Ok, như vậy là chân 29 nó đã hết sọt nha các bạn, tổng trở đã lên cao so với mát. Ok các bạn, như vậy là chân 29 đã hết sọt. Như vậy nguyên nhân là do cái con C225 này có vấn đề nha các bạn. Đây bây giờ mình sẽ kiểm tra con C25 nha các bạn. Đó, mình đã bóc mình để đây. Bây giờ mình sẽ kiểm tra con C225. Đây. Đó, cái tụ C25 nó có vấn đề nha các bạn. Bây giờ mình sẽ mở lại cho các bạn xem. Đây, cái tụ C25 nha các bạn. Tụ C225 đã bị sọt. Như vậy nguyên nhân ở cái men T410 này là bị lỗi cái tụ C225, dẫn tới là cái men bị nóng như nguồn IC nguồn 35 nha các bạn. Đó. Và nó sẽ ăn dòng cao. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ đo là một lần nữa cho xem. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ cắm nguồn vào, xem có cái hiện tượng gì bất thường xảy ra không nha các bạn. Và xem cái men nó còn nóng IC nguồn 35 nữa không nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ cái con tụ này ra nha các bạn. Đây là cái con tụ C225, tụ C225 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn. Ok, bây giờ mình đo là một lần nữa coi. Tổng trở lên cao. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Các bạn quan sát đồng hồ dòng. Nguồn đã im rồi nha các bạn. Như vậy là nó đã ăn dòng hấp lại rồi. Ok. Như vậy là cái dòng đã ok rồi nha các bạn. Ok các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn ok, khoan, trước tiên mình gắn CPU và RAM thì mình sẽ đo xem cái nguồn 35 này có chưa nha các bạn. Mình sẽ đo xem nguồn 35 đã có chưa. Trước khi mình sẽ gắn nguồn 35, mình gắn RAM và CPU nha các bạn. Mình sẽ đo hai cái cuộn này nha các bạn. Khó quá thôi. Cầm về luôn đi. Ok. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn và mình sẽ đo thử có 35 không nha các bạn. Các bạn quan sát cái đồng hồ dòng. Rồi 3V3 đã có nha các bạn. Các bạn quan sát đồng hồ là 3V3 đã có. Rồi mình sẽ đo nguồn 5V.
Rồi như vậy 5V và 3V đã có ok nha các bạn. Đó. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cắm CPU và RAM, xem máy có dòng bút và xuất hình không nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm CPU và RAM. Rồi mình sẽ cắm nguồn xem máy có dòng bút hay không nha các bạn. Rồi ok, máy có dòng bút nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn màn hình vào xem máy có xuất hình hay không nha các bạn. Và mình sẽ kết thúc cái ban nóng IC nguồn 35 của T410 tại đây nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm màn hình vào. Rồi các bạn quan sát cái màn hình nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm màn hình vào. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn vào nha các bạn. Các bạn quan sát là màn hình có xuất hình không nha các bạn. Rồi như vậy là máy đã xuất hình nha các bạn. Như vậy là ở con IBM ThinkPad T410 là do bị lỗi cái tụ C225 nha các bạn, tại khu vực nguồn 35 tại IC là TBS 51221 nha các bạn. Sau khi mình đã cách ly cái tụ đó ra và máy đã hoạt động bình thường và máy đã xuất hình đó, các bạn quan sát lại một lần nữa. Rồi như vậy video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.